Công việc đầu tiên của em là Em bán dầu dừa, mình có thể cắt bớt những cái khác nhưng mà không nên cắt bớt những cái chất lượng của việc học. cái món đồ thời trang nào đắt nhất em từng mua. Trời ơi, fashionista đi mãi một cái đôi giày. Xin chào, các bạn đang lắng nghe tập tiếp theo của series The Money Date, một cái buổi hẹn hò về tiền bạc. Mình là chị Nguyễn, host của các bạn, và trong buổi sáng ngày hôm nay mình lại tiếp tục nói chuyện với những vị khách mời của mình về những cái chủ đề xoay quanh tài chính cá nhân. Sáng ngày hôm nay ngồi kế bên mình là một vị khách rất là dễ thương. Đó chính là Châu Bùi. Xin chào tất cả khán giả đang xem The Money Date, và hôm nay thì anh chị có rủ Châu đến đây để chơi game và anh chị sẽ hỏi Châu một số câu hỏi. Phần sau thì mọi người hãy tiếp tục chờ đón. Còn hiện tại thì Châu đang rất là máu để chơi game rồi. Rất là máu để vào cái game ngày hôm nay. Bây giờ trước khi vào game nhá. Dạ. Anh thì thường anh không có làm khó khách mời của anh bao giờ hết. Dạ vâng. Nhưng mà bây giờ nếu có 30 giây để em giới thiệu bản thân mình và trong đó bắt buộc phải có chữ tiền thì em sẽ nói như thế nào? Mình là Châu, mình rất là đam mê kiếm tiền. Mặc dù là mình cũng không phải là quá thôi, mình rất đam mê kiếm tiền. Thôi không màu mè thẳng thắn. Mình thích tiền. Chắc chắn rồi, mình cần tiền để sống. Dạ. Bây giờ thì sáng ngày hôm nay mình sẽ chơi một cái game gọi là Overcook. Dạ vâng. Là nấu quá lửa. Dạ. Nhưng mà hy vọng là anh em mình sẽ không nấu quá lửa. Dạ. Bây giờ anh sẽ bắt đầu luôn với một cái phần gọi là câu hỏi rất nhanh, ngắn rất gọn. Nhưng mà cái vấn đề ấy, anh chị, có nghĩa là bình thường là mọi người nói là câu hỏi nhanh nhưng mà em hay trả lời dài, nên là anh có gì anh ngăn em lại nhá. Hoặc là anh ngăn lại hoặc là anh cắt. Rồi, câu hỏi đầu tiên, chiếc túi đắt nhất ở trên thế giới là chiếc túi nào? Trên thế giới á? Chiếc túi đắt nhất mà em biết. Ôi em không có biết, em không biết luôn á. Ok, câu hỏi tiếp theo, nếu ngày mai là ngày tận thế thì em sẽ đi mua cái gì? Chắc là nếu như mà ngày mai là ngày tận thế thì kiểu chả nghĩ mua gì đâu ấy. Là em cứ ngồi em lo thôi, là mai tận thế rồi mình không mua gì hết, mình cứ ngồi đây thôi. Tiền đằng nào không. Rồi, câu trả lời là không mua gì. Không mua gì. Và ngồi thiền. Ngồi thiền. Theo em cái gì mà tiền không mua được? Thì thật ra là cái câu này là vì hôm trước xem anh Kiên. Anh Kiên nói là không mua được thời gian, xong bây giờ trong đầu em nó cũng có thời gian luôn đấy. Cái món đồ thời trang nào đắt nhất em từng mua? Một chiếc váy trị giá 350 triệu. Mà lúc đó thật sự là vì hôm đó là em đi sang, em vẫn nhớ là hôm đấy là em dự Fashion Week ở Paris. Sau đó thì hôm sau là cái show diễn rồi. Và hôm đấy thì mình là đại diện của nước mình á, để tham dự cái show đó, và cũng là lần đầu Việt Nam. Em không nhớ phải lần đầu không, nhưng mà chung là một cái dịp rất là quan trọng của Việt Nam mình. Mà lúc đó em không có một cái option đồ nào cả. Tại vì tất cả những cái đồ mà người ta có thì em mặc lên bị rộng. Đó là người, ai bảo lùn quá chi. Đó là bé quá chứ không mặc vừa được. Thì chỉ có một option cuối cùng đó là em phải ra ngoài để em mua. Thế là ra ngoài đó thì cái váy duy nhất có thể fit với người em là chiếc váy 350 triệu. Nếu như mà em không phải lo về tiền nữa, nhưng mà em không có bạn, và việc mà em có rất nhiều người bạn tốt, những người tri kỷ luôn, nhưng mà em sẽ không có tiền, thì em chọn cái nào? Bạn hay tiền? Tiền hay bạn? Được rồi. Em quá tập trung vào salad rồi. Em tập trung. Rồi. Rồi, ok, em cho nó ăn một cái rồi là tiền nào. Nếu như mà em có tiền nhưng không có bạn, và có bạn thì có bạn nhưng không có tiền, nhưng mà bạn rất tốt. Chắc chắn là em sẽ chọn bạn, tại vì đến thời điểm này thì bạn bè vẫn là những cái người mà giúp cho em có tiền. Có tiền, thật sự là như vậy luôn. Chứng khoán hay là tiền ảo? Đến bây giờ trong đầu em thì là chứng khoán. Em sẽ muốn lướt sóng để có lời luôn, hay là em sẽ để nó lâu dài? Lâu dài ạ. Rồi, xong. Bố em bảo thế. Thì chúng ta sẽ bước sang cái phần gọi là mình đi kiếm tiền rồi. Công việc đầu tiên của em là gì? Em bán dầu dừa. Em bán dầu dừa. Có nghĩa là ngày đấy em học cấp 3, xong rồi bố mẹ em thì rất là nghiêm ạ. Nói thật là bố mẹ không cho ăn tiền, và bố mẹ bảo là muốn có thì đi mà làm. Nên là lúc đó em rất là muốn mua được những cái món đồ mà em thích này, xong cũng muốn được đi gặp bạn bè, được đi chơi các thứ. Thì đấy chỉ là một cái động lực nó rất là cấp 3 thôi. Rồi, em có nhớ cái thu nhập của em của cái công việc đó nó khoảng bao nhiêu một tháng? Em chỉ nhớ là một cái chai dầu dừa của em bán là 125.000. Em bán được bao nhiêu chai? Em bán không nhớ đâu. Em không nhớ là em bán bao nhiêu chai, em chỉ nhớ là ngày nào em cũng làm quá trời làm, là ngày nào cũng đun dầu dừa, và mỗi lần đun thì ra khoảng tầm 30 lọ dầu dừa. Một ngày? 125.000 một chai. 122.000 một chai. Nhưng mà có nghĩa có phải là ngày nào cũng làm, nhưng mà không phải là ngày nào cũng bán được hết. Nhưng mà vẫn làm, xong rồi còn kiểu như là hào phóng ấy, kiểu mình này nọ mà. Nên là mình còn tặng các bạn này, rồi tặng ông bà cha mẹ, rồi tặng người thân. Đấy, có là rất là thể hiện mặc dù là chả có tiền. Rồi. Và
em vẫn nhớ như in là cái cuối cùng mà em không làm nữa là vì bố em bảo là làm dầu dừa nhưng mà tiền điện thì bố mẹ trả. Ngày nào em cũng tháng nào tiền điện nhà em cũng hơn 5 triệu hết, vì em đun dầu dừa quá nhiều, mà em toàn đun bằng cái bếp xịn của mẹ em ạ, bếp từ các thứ, nhà có gì thì mình đun. Ok, bây giờ chi phí là 5 triệu một tháng, rồi xài bếp của mẹ nguồn cho hao mòn đi một tí đi. Xong chưa kể là mua dừa về phải tự vắt, Rồi có nghĩa là mua cái cùi dừa về xong rồi phải ngâm nó vào nước sôi này, xong rồi cho nó ra được cái dầu ạ, xong rồi cầm vắt rồi tay bây giờ vẫn to, có nghĩa là đô luôn ạ. Cho vào nồi cháy. Có nghĩa là đô tay đô luôn đấy, là vì vắt dầu dừa cũng là cái sức lực nó mang ra rất là nhiều. Sau đó thì ngày đấy con đi học xong vừa ôn thi xong rồi thầy ơi cho con đợi con tí cho con tắt cái nồi thôi, còn nó khét dầu dừa, mà cái dầu dừa là phải quấy liên tục ấy. Nói chung là nó ngốc nghếch lắm, em thấy nó ngốc nghếch ngày đó. Và có bao nhiêu tiêu hết à? Cho đến ngày mà em kiếm được cái công việc mà em thích nhất thì em sẽ chuyển 100% qua đấy luôn, là công việc làm một fashionista đúng không? Đến cái công việc đầu tiên mà để em dừng những cái việc khác là em làm người mẫu chụp ảnh shop, các shop quần áo ấy. Tại vì em đúng rồi, lúc bốc thôi, tại vì em lùn cho nên là em không đi chụp em không làm mấy người mẫu catwalk được, mà chỉ làm người mẫu chụp ảnh shop thôi. Thì lúc đó thì công việc nó cho em được cái cảm hứng là em tiếp xúc với quần áo nhiều hơn này, em cảm giác là mình có cái sự sáng tạo trong đấy, xong rồi thấy sung sướng, thấy vui hơn rất là nhiều, và thấy nó có cái đường hướng phát triển, và nó là cái điểm mạnh của bản thân mình hơn. Em có nhớ là 100 triệu đầu tiên mà em kiếm ra nó đến từ những cái nguồn nào? Em không nhớ lắm là từ nguồn nào nhá, em chỉ nhớ là có những cái đợt mà đầu tiên khi mà em khoảng tầm 16-17 tuổi là em hay đi chụp ảnh shop. Thì lúc đấy em chụp được mấy chục nghìn một bộ ạ, mà có cái hôm đỉnh điểm nhất là em chụp và em sướng lắm, là em chụp 100 bộ trong một ngày. 100 bộ quần áo trong một ngày, và người ta book em vào Sài Gòn. Và chụp hàng mới nhá, là chụp hàng Quảng Châu ạ. Mà em sung sướng lắm, xong cái tai em về nó chảy máu luôn, tại vì em đeo 100 đôi bu khuyên tai. Tại vì thay mỗi bộ là một cái đôi khuyên tai khác nhau, xong rồi mặt em thì nó kiểu đúng là rạc người đó, đúng từ 5 giờ sáng đến đêm, xong 100 bộ quần áo. Thì sau cái lần đó này thì bắt đầu là cái lúc đấy là cũng là lúc mọi người biết đến em nhiều hơn. Và tiếp theo sau cái lần đấy là em đóng một cái bộ phim là bộ phim Em Chưa 18. Và sau cái bộ em cũng không nhớ chính xác cát-xê của cái phim đấy là bao nhiêu, nhưng em chỉ nhớ là sau cái phim đó thì về cái tài khoản của em có 100 triệu. Vậy thì bây giờ vào cái thời điểm hiện tại khi mà em đã có một công việc nó rõ ràng, nó ổn định hơn rồi, thì tất cả những nguồn thu nhập của em có thể liệt kê ra là nó đến từ những cái nguồn nào? Thì hiện tại nó cũng là tùy thời điểm đó. Như là em kể với anh là ví dụ như là từ cái ngày mà em bắt đầu làm thì nó sẽ đến từ cả công việc chụp lookbook này, cả công việc đóng phim. Mà sau đó thì khi mà xong cái công việc đó rồi thì em lại là vừa đi chụp ảnh lookbook, nhưng mà em lại vừa làm influencer chẳng hạn. Sau đó thì khi mà không chụp ảnh lookbook nữa thì là vừa làm influencer rồi làm youtuber, kiểu như thế. Đến cái thời điểm hiện tại thì sẽ là influencer này, youtuber này, KOL này, với cả sẽ làm đại diện cho một số nhãn hàng. Thì đấy là những cái nguồn thu nhập chính của em hiện tại. Vậy là anh có thể hiểu là em làm influencer này, làm youtuber này, và có những cái hợp tác với nhãn hàng. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Là chính. Dạ vâng. Em có gửi tiền, có nghĩa là em nhờ chị em để đầu tư giúp em vào trái phiếu. Thì ví dụ như là thì em thấy cũng ok đấy, em thấy khá là hay ho. Trái phiếu thì nó khá là nó an toàn hơn là chứng khoán. Đúng rồi, an toàn hơn. Tiền ảo chắc chắn rồi. Dạ. Anh nghĩ là nhiều bạn cũng sẽ có cái câu hỏi này. Nghĩa là khi mà ví dụ như anh muốn làm một fashionista đi, ví dụ và anh đang 20 tuổi và anh trước khi mà anh nhận được những cái thu nhập như là em đang có, thì chắc chắn là anh phải đầu tư rất là nhiều thứ vào quần áo này, vào ekip này, vào hình ảnh này. Và lúc đấy thì thu nhập không có, nhưng mà mình phải đầu tư trước. Vậy thì lúc mà em làm những cái việc đấy thì em có sợ những cái rủi ro không, và làm sao em chắc chắn được là những cái mà em đang làm ngày hôm nay nó sẽ mang lại cái lợi nhuận về sau, nó mang lại một cái lợi ích về sau, hay là em cứ làm thôi, em cứ tin vào nó, em làm thôi? Thật ra thì em là một cái đứa mà kiểu cực kỳ sợ rủi ro ấy. Ý là không, thật ra cũng là lúc nào cũng đúng là thế, có là rất là, tại vì lúc nào cũng ngồi suy nghĩ khá là nhiều ấy, và đấy cũng là một cái bệnh của em nữa, là suy nghĩ nhiều quá, nhiều lúc là nó không cần thiết, và em biết cái điều đó. Nhưng mà từ cái ngày bé là em đã suy nghĩ là thế một ngày mà mình hết thời thì sao, thế một ngày mà mình kiểu tự nhiên có một vấn đề gì đó xảy ra và mình không được đi chụp hàng mới thì sao, hay là cái mình không bao giờ kiểm soát được tất cả mọi thứ. Cho nên là như kiểu ngày bé thì em đã lúc nào cũng để những cái option cho mình, ví dụ như là ok, em bảo lưu cái việc học của em chứ không nghỉ việc học của em,
kiểu như thế, để em thử 1 năm đã xem mà tình hình thị trường thế nào, mình có nên đi sâu không, mình có nên vào Sài Gòn không, hay là thôi mình ở lại Hà Nội mình đi học tiếp. Rồi khi mà em quyết định được rồi thì đó, em sẽ kiểu ok, không thể nào mà chỉ đi chụp ảnh lookbook được, mình cũng phải thử thêm là đi diễn, rồi là mình thử thêm ở những cái mảng khác để xem là mình có cái khả năng phát triển ở đấy không. Để mình lúc nào cũng phải đa dạng cái nguồn thu nhập của mình, chứ nếu không thì đúng thật là mình không kiểm soát được mọi thứ, đặc biệt là trong cái ngành này nữa. Nghĩa là tài năng rất là nhiều, rồi là người mặc đẹp thì cũng rất là nhiều á, và gu của mọi người cũng khác, và mình cũng không thể nào mà hiểu thị trường tất cả là mọi người thích cái gì để mình làm được ấy, mình không hiểu hết được. Nên là lúc nào em cũng phải nghĩ đến cái trường hợp đó. Và đấy là cái cách mà để em gọi là bớt cái suy nghĩ và bớt sợ những cái rủi ro đến mình. Là em sẽ tham khảo nhiều nguồn khác nhau. Rồi, dạ. Em tham khảo những công việc khác nhau. Để em chắc chắn là nếu công việc này nó không work ấy, thì dạ vâng, đúng rồi. Thì em vẫn có một cái đường lui, dạ vâng. có những công việc khác. Ok, bây giờ mình phải chia khu này. Cho nên em cho anh 3 cái nóng. Lần đầu tiên em gọi là ngồi nói Nấu chuyện ăn. nhưng mà chơi game á, tại vì có nghĩa là bình thường là em sẽ chỉ tập trung được một cái. Nó cũng là một cái hơi khó đúng không? Nó là một cái lạ đấy, nó là một cái hay ấy. Trong lúc em đang ngồi chơi game vậy thì trong tài khoản của em có bao nhiêu số không? Anh hỏi thật đấy hả? Em nói thật luôn nhá. Hôm qua em mở ra còn 3 triệu. Em thề luôn, mọi người có thể hỏi con bé đang ngồi ngay đằng sau cái camera luôn, xem bảo là ê mày ơi, tao còn đúng 3 triệu trong tài khoản mày ạ. Xong rồi em phải bảo với cả cái chị thi công nhà của em, tại em phải sửa nhà, là chị ơi cho em đến cuối tháng em chuyển cho chị tiền cọc. Thật, em không bao giờ giữ tiền mặt cả. Em có một cái tài khoản tín dụng thì em chỉ tiêu ở trong cái tài khoản đó, và tất cả những cái tiền mà em kiếm được thì em để ở trong cái tài khoản công ty để em chi trả, rồi là rất là nhiều những cái chi phí ekip, rồi là các bạn trong team, rất là nhiều chi phí. Và sau khi mà xử lý tất cả những cái như là làm thuế là các thứ, rồi chắc là đến cuối tháng, phải cuối quý, chứ là làm theo quý nữa, thì khi mà tất cả mọi người xong rồi thì mới đến phần của em. Em bắt vô một cái nồi nóng lên đâu đấy à? Bếp đằng kia. Đấy đâu? Bếp lửa. Anh thấy em đang làm rất là nhiều những cái nội dung mà nó mang cái hơi hướng rất là tích cực, nhất là hướng đến các bạn trẻ, để các bạn cảm thấy giống như là yêu bản thân hơn này, cảm thấy tự tin hơn này, để ý tới cái sức khỏe tinh thần của mình nhiều hơn này. Vậy thì theo em, cái việc mà có một cái sức khỏe tài chính tốt nó có ảnh hưởng nhiều đến cái việc yêu bản thân của mình không? Chắc chắn. Như kiểu ví dụ như là ở trên cái website Chubunet của em thì em để ngay cái mục quản lý tài chính vào cái mục là yêu bản thân. Tại vì kiểu ngày xưa khi mà em không biết quản lý tài chính ấy, em nhận ra lúc đấy em cũng không hề yêu bản thân em luôn. Nghĩa là em không hề có cái mục đích trong cuộc sống của em. Em thấy là có cho tiền thì tôi tiêu, và em cũng không có cái niềm tin bản thân em là em có khả năng tiết kiệm tiền á, cho nên là em cũng không tiết kiệm luôn. Tức là đấy là một cái suy nghĩ của em, là kiếm tiền ra xong rồi bảo là tiết kiệm đi. Mình suy nghĩ là kiếm được từng này tiết kiệm bao giờ cho xong á. Đấy, nên là em không có cái niềm tin bản thân của em là em có thể làm một cái gì nó to tát cả. Thì lúc đó em tự cho rằng là mình không yêu bản thân. Và đến bây giờ thì em cảm thấy là nếu như mình yêu bản thân mình thì mình sẽ cho phép bản thân mình được hưởng thụ những cái gì nó tốt ấy. Hay là mình được học, hay mình được trải nghiệm những cái gì mà mình mong muốn. Thì rõ ràng là cái việc quản lý tài chính nó giúp cho em cái việc đó. Thì đấy là lý do mà em đặt luôn cái mục đấy vào mục yêu bản thân. Và em cũng muốn cái việc quản lý tài chính nó nghe nó thân thuộc hơn ấy. Nó không bị cái gì nó xa quá. Tại vì bản thân em là một người mà không được học về cái này. Tức là từ bé đến giờ không ai nói với em về việc là ê con ơi, hay là bạn ơi phải học về quản lý tài chính. Và em không biết nó có phải là một cái tình hình chung ở Việt Nam mình không. Đúng không? Em không bao giờ được nghe việc đó, em thấy nó rất là lạ, và em cảm giác là ui, tài chính nghe như kiểu doanh nhân ấy nhỉ. Em kiểu cảm thấy nó to lắm, em cảm thấy là thì nói về tài chính nghe buồn cười ấy. kiểu đấy. Em thấy em không có cái thế đến đấy là lý do mà khi mà em làm cho Chubunet em cũng không muốn cái cảm giác đó đến các bạn. Em không muốn là cảm giác là Châu kiểu bé tí tuổi xong rồi làm về tài chính. Em không muốn cái cảm giác đó, mà em chỉ muốn là nó là một cái mà bản thân ai cũng nên quan tâm, đặc biệt là trẻ. Anh đang cắt và em đẩy anh ra. Anh rất đồng ý với em, bởi vì đúng là anh là cái thế hệ của anh luôn đi. Thì anh lớn lên và gần như không có ai dạy anh về cái cách mà xử lý tiền bạc của anh như thế nào cả. Nó là một cái mà thế hệ trước bố mẹ mình ấy, cũng ít khi nói chuyện với mình. Và anh thấy nó là một cái thiếu sót khá là lớn ấy. Tại vì khi mà mình hiểu về tiền bạc này, mình hiểu về đầu tư này một cách rất là bình dân thôi. Mình không cần phải nói những từ đao to búa lớn rồi cái gì tỷ giá hối đoái, hay là
đầu tư chứng khoán, Đúng, đòn đúng. bẩy mà chuyên phái sinh, những cái từ như Đúng, vậy. đúng. Dạ. Thường mọi người nghĩ về tài chính mọi người sẽ nghĩ đến cái đấy, Dạ. nhưng mà thật ra thì nó đơn giản hơn là mình nghĩ rất là nhiều. Dạ vâng. Những cái rất là cơ bản như là làm nhiều hơn tiêu này, mình Đúng. phải có những cái khoản tiết kiệm từ sớm này, Chính xác ạ. mình phải Chính để xác. ý đến những cái khoản mà khi mà sau này mình về hưu chẳng hạn. Dạ vâng. Hoặc là mình hiểu một ít về lạm phát, về cái việc trượt giá của tiền, để mình biết là tiền nó không nên nằm một chỗ, Dạ vâng. mà mình nên đặt nó những cái chỗ mà nó nên nằm. Đúng. Thì đó là những cái kiến thức mà gần như không ai nói với anh. Và Đúng đến rồi. khi anh 20 mấy, gần 30 tuổi anh mới bắt đầu anh phải tự tìm hiểu, anh phải tự mày mò. Và anh thấy Dạ. là ít ra là nếu mà mình biết nó vào năm 20 tuổi thì những cái này nó sẽ dễ Đúng, hơn nó rất dễ là cho mình nhiều rất trong là cuộc nhiều. sống của mình. Thì đó cũng là một cái phần lý do mà anh rất là thích cái trang Châu Bùi.net của em, có những cái phần đấy. Dạ. Và đó cũng là lý do mà anh làm cái show này. Khi mà mọi người nghĩ là xem một cái show về tài chính, mọi người sẽ nghĩ là chắc là nói những cái rất là khó hiểu. Thế nhưng mà Dạ. thật ra em thấy nãy giờ anh với em nói chuyện rất là bình thường thôi, không có gì cả, không gì phải lo, phải sợ về tài chính nữa. Đúng, thật sự là em cũng thấy thế. Có nghĩa là bình thường đúng là, nghĩa là có thể là mọi người sẽ cảm thấy là ủa tại sao nói về tài chính mà ngồi chơi game. Nhưng mà đến bây giờ em đang cái thời điểm này thì em lại cảm thấy là nó hợp lý. Tại vì khi mà nói về tài chính ấy, mình càng nói nó một cách tự nhiên, nói nó một cách dễ hiểu và thả lỏng, thì mình sẽ cảm thấy nó không còn là một cái vấn đề nó đao to búa lớn nữa, hay là một cái vấn đề mình phải sợ nữa. Em cũng nghĩ là như vậy. Có nghĩa là khi mình đã muốn truyền đến giới trẻ những cái thông tin thì mình nên làm nó một cách dễ và nó trẻ nhất, nó tự nhiên thôi. Đó thì em thấy hay, em cũng thấy hay. Mình đã kiếm được tiền rồi, mình Dạ. sẽ sang cái phần là mình tiêu tiền như thế này. Em đã tiêu cái tháng lương đầu tiên của mình, cái số tiền đầu tiên mà em kiếm là như thế nào? Đó thì em cũng vừa nói với cả anh đó là sau khi mình đóng xong bộ phim thì em có 100 triệu. Xong rồi nó cứ không cánh mà bay ấy. Em cũng không nhớ. Em không nhớ một cái gì hết, em chỉ nhớ là ngày đó em đóng phim ở Sài Gòn. Xong rồi em rất là nhớ nhà, tại vì em ở trong Sài Gòn một mình nữa. Thì xong rồi kiểu ví dụ như là trong 1 tháng đóng phim thì em sẽ chỉ đóng khoảng tầm 10 mấy ngày, cho nên em sẽ có khoảng tầm đóng 2 ngày liên tục này ở set này, xong về sẽ nghỉ 3 ngày 4 ngày. Thì 3-4 ngày đó thì em rất là sợ, em phải ở khách sạn của mình, em không có bạn, không có gì hết luôn ạ. Thế lại bay về Hà Nội, xong lại kiểu đến trước cả đêm quay thì em bay về Sài Gòn. Thế là riêng cái tiền máy bay của em là em đã thấy là nó cũng rất là nhiều, nó rất là nhiều rồi. Đó, xong rồi cũng ăn uống linh tinh. Rồi lúc đó là cũng hay lắm, kiểu ôi mày ơi, tháng lương đầu tiên của ta đóng phim, đi ăn nhậu. Xong rồi cũng kiểu khao mọi người này. Xong rồi đi ăn mừng chiến thắng, rồi mua đồ linh tinh. Thế là không cánh mà bay, chả tiết kiệm được đồng nào cả. Thứ gì rất đắt em mua xong em cảm thấy rất là đáng tiền? 3 con chó của em. Lúc đầu tiên nhá, em vẫn nghĩ rằng kiểu ui, bỏ ra 20 mấy triệu để mua một con cún ấy, nó quá là mắc. Và nhưng mà anh hiểu cái cảm giác mà khi mình nhìn thấy một cái con cún, xong rồi em cảm thấy là kiểu không, có là em nhìn thấy rất là nhiều rồi, nhưng mà nhìn thấy rất nhiều cún khác nhau thì thích, nhưng mà có một cái con bé kiểu đấy, những cái đứa mà em đang nuôi bây giờ ấy, thì là cái cảm giác ấy nó rất là khác, nghĩa là em kiểu rất là muốn đưa về có một cái cảm xúc gì đó. Thì đến bây giờ em vẫn cảm thấy là wow, một cái giá trị tinh thần của tôi, và cảm thấy là không còn cảm thấy sót tiền nữa. Thỉnh thoảng thì kiểu nó đi bậy ra nhà nhiều quá thì cảm thấy muốn đánh thôi. Đó. Thế bây giờ em so với em năm 20 tuổi, Dạ. thì cái cách em tiêu tiền nó khác nhau như thế nào? Nó có gì khác không? Nó khác nhiều á. Ví dụ như là ngày xưa thì em cảm thấy là cái gì nó cũng hợp lý. Tức là bất cứ một cái gì làm cho mình vui thì là hợp lý. Kiểu ok, tôi thích thì tôi đi ra mua cà phê mỗi ngày, tôi hợp lý mà ấy, nó cảm xúc của tôi thấy vui. Hay là ngày nào tôi cũng đi ra ngoài tôi cà phê bạn bè tôi thấy vui mà. Hay là tôi mua cái này vì tôi tự thưởng cho tôi, vì tôi đã đi làm một ngày nó vất vả, thì lúc nào cũng là những cái lý do như vậy với em. Còn đến bây giờ thì nó khác hơn một xíu. Ví dụ như là em cảm thấy là ví dụ như cái việc pha cà phê chẳng hạn, thì bây giờ em không có đi mua cà phê ở ngoài nữa, mà em pha cà phê ở nhà. Và em cảm thấy là ui, tiết kiệm được 100.000 tiền cà phê mỗi ngày. Trong 1 tháng thêm bao tiền nữa. Xong rồi còn chưa kể là mỗi lần mà mình mua cà phê thì mình còn phải mua cho bạn mình bên cạnh này, đúng không? Kiểu ê, mua cà phê, uống cà phê tao mua, tao đặt luôn. Tao ngày nào cũng mua cà phê cho mọi người hết. Đó thì trong một cái năm, mấy năm đi làm vậy là ngày nào cũng mất rất là nhiều tiền cà phê này, rồi đi mua đồ ăn các thứ. Rồi là có những cái buổi tụ họp bạn bè mà nó cũng không có một cái mục đích ấy. Thì đến bây giờ em cảm giác là ví dụ như là em gặp bạn bè nó có những cái mục đích hơn, nó có những câu chuyện hơn, nó đem lại cho em cái cảm xúc nó thỏa mãn hơn so với ngày xưa.
hay là mua một cái món đồ thì em không còn tiêu tiền vì đánh giá của mọi người nữa. Ví dụ như là có nghĩa là em không còn quan tâm là vì mọi người nói là làm thời trang nên là phải mua nhiều đồ hiệu, hay là làm thời trang thì phải mua nhiều quần áo mới. Nhưng ngày xưa là em bị có cảm giác đấy, là mọi người thấy là mọi người còn nhắn cho em là chứ trời ơi fashionista đi mãi một cái đôi giày. Em vẫn nhớ là em nghĩ là ui mình phải đi mua giày thôi. Đọc cái comment đấy xong em đi mua giày luôn. Đó, thì cái ngày đấy là em bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và đến bây giờ thì em thấy là không cần thiết. Nếu mà đã làm thời trang thì cái sức mạnh của mình nó là sự biến hóa. Nghĩa là mình không có nhiều đồ mà mình vẫn làm nó mới lên được. Chứ còn kiểu lúc nào cũng là có rất là nhiều tiền và mua đồ thì nó lại dễ dàng hơn rất là nhiều. Đối với em như thế. Vậy là Châu mùa năm nay là không còn những cái áp lực về chi tiêu dựa trên những cái đánh giá của người khác. Đánh giá của người khác. Vâng. Và em cũng để ý đến cái sự tiết kiệm hơn. Nhiều khi em không tiêu vào những cái khoản mà em nghĩ là trước em rất tốn. Dạ vâng, đúng. Rồi em có thể sử dụng nó cho cái việc giống như là em tự pha cà phê. Đúng rồi ạ. Và những cái buổi tụ tập bạn bè thì cái gì đáng em đi. Cái gì đáng thì đi. Đúng ạ. Ok, vậy bây giờ mình kiếm tiền rồi, mình tiêu tiền rồi, bây giờ mình làm sao để tiền đẻ ra tiền? Cái câu hỏi đầu tiên luôn. Câu hỏi đầu tiên luôn là em làm sao để chắc chắn là tiền của mình đẻ ra tiền? Đối với em là để có tiền đẻ ra tiền thì mình phải có tiền. Có nghĩa là mình phải biết tiết kiệm nữa. Em tiết kiệm trước, sau đó thì em sẽ đầu tư. Nhưng mà thật ra là nghe cái đầu tư nghe nó rất là to tát đúng không? Nghe nó to quá. Tại vì đang gốc nó cháy rồi. Thì đến cái thời điểm này em cảm thấy là em đang đầu tư cho bản thân mình nhiều. Sau đó thì em sẽ dùng cái tiền còn lại của em. Gọi là gì? Người ta có cái từ tiền nhàn rỗi. Tiền nhàn rỗi. Ôi dồi ôi, cái từ này. Ôi, học được mấy cái từ này nghe hay á, nghe thích đúng không? Nghe chuyên nghiệp đấy, nghe chuyên nghiệp. Tiền nhàn rỗi. Thì ngày xưa là em cũng nghĩ rằng là ok thì để đó hay là gửi vào ngân hàng á, thì sau đó thì em cũng cho lên đĩa. Em tiếp. Sau đó lên đĩa. Để kéo bằng cái dây chuyền luôn đấy. Đây được không nào? Được. Ok. Rồi, thì ngày xưa em cũng nghĩ rằng là ok thì gửi ngân hàng thôi. Nhưng mà sau đó thì em cũng được một số những cái lời khuyên của chị em chẳng hạn. Thì là có nhiều cái cách nó tốt hơn, ví dụ như là gửi vào trái phiếu này, hay là gửi cho một số những cái bên đầu tư, đó là người ta sẽ đầu tư giúp mình. Với cả có nhiều cái ví dụ như là chứng khoán này, hay là tiền ảo, hay là tất cả những cái đó thì đều sẽ có cách để mình chơi. Nhưng mà quan trọng là mình có tìm hiểu đủ hay không, và mình có cái thời gian để mình tìm hiểu không. Còn như em á, em thấy là em không rồi. Chắc chắn là đến cái thời điểm này thì em biết là cái sự ưu tiên và cái thế mạnh của em là cái công việc hiện tại. Và cái mà em không làm được, không ai khác làm hộ em được ấy, đó chính là đầu tư vào con người em. Nên là đấy là cái lý do mà em ưu tiên bây giờ. Còn những cái người ta làm hộ em được rồi đấy là em nhờ luôn. Thì mình tùy thời điểm. Có thể là cái câu trả lời của em khoảng tầm 2 năm nữa thôi nó sẽ khác. Nó sẽ khác. Đúng. Sẽ khác. Nhưng mà anh cũng thấy đồng ý với những người mà mình thứ nhất là khi mà mình đầu tư vào cái gì mình phải có kiến thức đã. Có kiến thức đã. Mình phải đổi kiến thức lấy tiền, chứ không phải là mình chơi một cái trò chơi may rủi, nó không phải là đầu tư. Dạ vâng ạ. Rồi thứ hai là nếu mà mình giỏi cái gì mình nên tập trung vào cái việc đấy trước. Chính xác. Rồi những cái đầu tư nó sẽ đến sau. Dạ vâng. Em nói khá nhiều về việc đầu tư vào bản thân. Vậy thì cái khoản đầu tư vào bản thân nào mà em thấy là đáng giá nhất? Đến cái thời điểm này thì sẽ là đầu tư về sức khỏe. Đầu tư về nội dung. Tại vì em vẫn nhớ là khoảng tầm 5-6 năm trước thôi, lúc mà em vẫn nhớ là em lên một cái show của Vietcetera, xong rồi em không biết nói gì cả. Em không biết nói gì luôn ạ. Em rất là sợ. Xong em cứ cảm thấy không có sự tự tin. Và em nhận ra là vì ngày đấy mình còn rất là trẻ, mình chưa có nhiều cái kiến thức, mình không có cái sự tự tin thì mình rất là khó để mình có thể truyền tải một cái điều gì đó cho mọi người. Và đấy cũng là sau rất là nhiều những cái mà em nhìn em ở trên video và em cảm thấy là wow, no, mình không nên như vậy. Mình không nên là một người như vậy, và em quyết tâm là mình sẽ có nội dung hơn. Mình có nội dung hơn. Và trong cái công việc của em nữa thì đầu tư vào cái chất lượng sản phẩm nó cũng là một cái. Có nghĩa là càng ngày càng nâng cao cái chất lượng của mình lên. Cũng có rất là nhiều người nói em là Châu làm nhiều thứ quá. YouTube cũng làm, TikTok cũng làm, Facebook cũng làm, Instagram cũng làm, website cũng làm. Làm gì mà làm lắm thế. Kiểu như thế mọi người mắng luôn ấy. Mọi người cho rằng là nó là một cái việc không tốt. Nhưng mà đối với em nó là một cái việc đầu tư. Và nó là một cái việc giảm bớt rủi ro cho em. Em chỉ nói một cái rủi ro, ví dụ như tự nhiên Instagram sập chẳng hạn. Ví dụ như thế. Thì em còn TikTok. Em còn TikTok, em còn Facebook, em còn các thứ. Thì đấy vẫn là một cái suy nghĩ của em. Bản thân em cảm thấy là em đã tự do tài chính chưa? Em cảm thấy em tự do tài chính. Và em định nghĩa tự do tài chính đối với em là như thế nào? Thật ra là em đọc nhiều lắm, có nghĩa là mỗi người sẽ có một cái định nghĩa
riêng nhá. Nhưng mà đúng là hầu hết là cái chung thì nó vẫn là như vậy, nó vẫn là cái việc mà mình cảm thấy được tự do làm những cái việc mà mình mong muốn này, mình được tự do trải nghiệm những cái điều mà bản thân mình muốn, và mình không bị tiền là một cái chi phối mình quá nhiều. Thì bản thân em cũng cảm thấy như vậy. Và đến bây giờ thì em thấy mình tự do tài chính không phải là bởi vì em có nhiều tiền hơn, mà là như em nói đi nói lại là vì em bớt cái nhu cầu rồi. Em bớt những cái mong cầu, em bớt những cái suy nghĩ là mọi người nghĩ gì về mình, là mình có cần thiết phải mua một cái xe xịn không, hay là một cái nhà rất rất là to không. Thì khi đó tự nhiên là em dễ dàng đạt được cái sự tự do tài chính của em hơn. Thì nếu như mà em được quay lại, em gặp bản thân em năm 20 tuổi thì em sẽ nói với bản thân em điều gì về tiền bạc? Châu tỉnh táo lên. Châu tỉnh táo lên, mặc dù biết là mình có cái quyền là kiểu mình còn trẻ, mình chưa có kinh nghiệm và mình được nhiều khi là mình được mắc sai lầm, nhưng mà thật ra là mình không có nhiều thời gian như mình nghĩ đâu. Và đặc biệt là cái tuổi 20 thì nó trôi qua rất là nhanh. Và mình càng cố gắng tiết kiệm sớm, mình càng có cái ý thức về tài chính của mình càng sớm thì mình sẽ càng tự do sớm. Và có lẽ là chắc chắn là cái câu mà muốn nói nhiều nhất chính là tiền nó không quyết định cái giá trị của bản thân mình. Và đừng để mình kiếm tiền vì suy nghĩ của người khác. Đấy là cái mà em bị ảnh hưởng nhiều nhất, cho nên là em cảm giác nó rất quan trọng với em. Đối với bản thân anh nhé, thì kinh nghiệm của anh là vậy. Khi mà anh không quan tâm đến người khác nghĩ gì về anh nữa, đó là bởi vì khi mà anh biết là khi mà anh bước vào một căn phòng đi thì mình sẽ để ý rất nhiều về bản thân mình, là xem cái đầu tóc của mình có chỉnh chu chưa, quần áo của mình nó có đẹp chưa, nó có nếp nhăn không, cái logo của cái đồ hiệu mà mình đang mặc nó có đúng nó có to không cho anh vậy. Thì sau đấy thì anh mới biết, anh nghĩ y như thế thì anh thấy là khi mà mình bước vào căn phòng á thì những cái người ở trong căn phòng đấy họ cũng bận, họ để ý đến chính bản thân họ y như vậy. Và họ không có nhiều thời gian để họ để ý đến mình như mà mình nghĩ đâu. Cho nên là thay vì mà mình quá stress về cái việc họ nghĩ về mình ấy, thì mình cứ nghĩ là họ đang bận này, họ đang nghĩ về bản thân họ rồi, chứ thật ra họ cũng nhìn mình đấy, nhưng mà họ nhìn chắc vài giây rồi họ quên thôi. Sau đấy họ sẽ nghĩ mình đang sao, mình đang mặc đồ như nào. Với cả một cái nữa là nếu như mà họ để ý mình và họ bên cạnh mình á vì những cái mà mình có bên ngoài thì không cần thiết. Thì thật là đáng tiếc cho mình. Vậy thì lời khuyên mà lớn nhất, cái lời khuyên mà em nghĩ là em muốn truyền tải đến các bạn nhất, giống như là những các bạn đang xem chobui.net đi chẳng hạn, thì nó là cái lời khuyên gì? Em nghĩ rằng là tại vì có rất là nhiều những cái phương pháp quản lý tài chính khác nhau rồi, rất là nhiều người nói về tài chính rồi, và em cũng không nên là một người đi khuyên các bạn về tài chính. Em không nghĩ rằng là em là một người phù hợp để khuyên các bạn, mà chỉ nói là qua những cái gì mà em chia sẻ cũng như qua những câu chuyện của em thì em cảm giác là các bạn nên quan tâm về tài chính. Đó là chỉ cần là cái tư duy của mình á, là mình tập trung là tôi biết là tôi phải quan tâm, thì chắc chắn là các bạn sẽ tìm ra được cái phương pháp phù hợp. Nên là em cũng không có một cái lời khuyên gì là cái phương pháp nào tốt nhất hay là cái gì bạn phải làm. Chỉ cần là bạn biết là bạn nên làm thì chắc chắn là bạn sẽ tìm cái tốt. Và cái đầu tư mà không bao giờ lỗ đó chính là đầu tư vào con người, đầu tư vào kiến thức, đầu tư vào sự học tập. Cho nên là nếu như mà mình còn tiếc tiền bởi vì là mình nghĩ rằng là ôi cái khóa học workshop này nó tận mấy chục triệu hay là nó tận bao nhiêu triệu, rồi là đi học ở đây một cái khóa học tiếng mất mấy triệu, thì mình nên nghĩ lại, mình nên xem lại. Mình có thể cắt bớt những cái khác nhưng mà không nên cắt bớt những cái chất lượng của việc học. Thì đấy là cái mà em thấy là đến bây giờ em vẫn ngẫm ra và em thấy đúng. Có thể là khoảng tầm 5 năm nữa em có kinh nghiệm hơn ấy, thì em lại chia sẻ thêm chương trình thôi. Đấy là Money Date mùa 10, không 5 năm nữa đi thì là Money Date mùa 5. Đó, cho mình lại có những cái chia sẻ nó mới lạ và nó chuyên sâu, chuyên ngành hơn. Lúc đấy chúng ta sẽ phân tích về, giống như phân tích kỹ thuật ngày hôm nay chúng ta mua mã gì. Chúng có kiểu 5 năm trước bảo là tôi chả biết gì mà năm sau lại thành chuyên gia. Rất là cảm ơn Châu, em đã đến đây ngày hôm nay. Anh nghĩ sáng ngày hôm nay anh cũng học được khá là nhiều thứ, cũng có nhiều cái để anh đối chiếu với bản thân. Bây giờ mình sẽ Châu. Thôi các bạn ơi, để mình làm host cho. Bây giờ thì Châu và anh chị sẽ xin chào các bạn và hẹn các bạn một ngày tiếp theo. Thôi mình không làm host được, anh chị tiếp tục đi. Bây giờ mình và Châu sẽ xin chào tạm biệt các bạn thôi, và hẹn gặp lại các bạn rất là sớm trong cái tập tiếp theo của cái buổi hẹn hò về tiền bạc. Và Chào mừng 30.